Trong vũ trụ bao la, nơi ánh sáng của hàng tỷ ngôi sao thắp sáng màn đêm, tồn tại những vùng đất chết mà ngay cả ánh sáng cũng không thể thoát ra. Chúng được gọi là lỗ đen, những thực thể mà định luật vật lý thông thường dường như bị bẻ cong đến tận cùng. Lỗ đen không chỉ là những kẻ hủy diệt không gian, mà còn là những phòng thí nghiệm khổng lồ, nơi khoa học hiện đại đang nỗ lực giải mã bản chất của thực tại. Về mặt lý thuyết, lỗ đen là một vùng trong không thời gian có trường hấp dẫn mạnh đến mức không có gì, dù là hạt hay bức xạ điện tử, như ánh sáng, có thể thoát ra khỏi nó. Lỗ đen không xuất hiện một cách ngẫu nhiên, chúng thường là di tích của những ngôi sao khổng lồ. Khi một ngôi sao có khối lượng gấp từ 10 đến vài chục lần mặt trời cạn kiệt nhiên liệu hạt nhân ở lõi, nó không còn đủ áp suất đẩy ra ngoài để cân bằng với lực hấp dẫn cực lớn của chính nó. Kết quả là ngôi sao tự sụp đổ vào trong. Quá trình này tạo ra một vụ nổ siêu tân tinh supernova kinh hoàng. Nếu lõi còn lại đủ nặng, nó sẽ tiếp tục sụp đổ cho đến khi bị nén thành một điểm có mật độ vô hạn, điểm kỳ dị singularity. Bao quanh điểm kỳ dị này là một biên giới vô hình gọi là chân trời sự kiện event horizon. Một khi bất cứ thứ gì vượt qua ngưỡng này, nó sẽ rơi vào trạng thái một đi không trở lại. Để hiểu về lỗ đen, chúng ta cần nắm vững 3 cấu trúc chính. Điểm kỳ dị singularity. Đây là trái tim của lỗ đen. Tại đây, mọi định luật vật lý mà chúng ta biết đều sụp đổ. Khối lượng bị nén vào một không gian có thể tích bằng không, khiến mật độ trở nên vô hạn. Tại điểm này, các phương trình của thuyết tương đối tổng quát của Einstein trở nên vô nghĩa. Chân trời sự kiện event horizon. Đây được ví như điểm không thể quay đầu. Đây không phải là một bề mặt vật lý, mà là một mặt ranh giới trong không gian. Vận tốc thoát ly tại điểm này vượt quá tốc độ ánh sáng. Vì tốc độ ánh sáng là giới hạn tối thượng của vũ trụ, nên không gì có thể thoát ra. Đĩa bồi tụ, accretion disk. Khi các vật chất như bụi vũ trụ, khí gas hoặc các ngôi sao không may đi ngang qua lỗ đen, chúng không rơi thẳng vào trong. Thay vào đó, chúng bị hút vào quỹ đạo và quay quanh lỗ đen với tốc độ cực lớn, tạo ra một đĩa vật chất phát sáng rực rỡ do ma sát và nhiệt độ lên tới hàng triệu độ. Đây chính là cách chúng ta quan sát được lỗ đen. Chúng ta nhìn thấy bóng của chúng in trên đĩa bồi tụ sáng rực này. Lỗ đen không chỉ có một kích thước, các nhà thiên văn học phân loại chúng dựa trên khối lượng. Lỗ đen khối lượng sao, stellar mass black holes, được hình thành từ cái chết của các ngôi sao. Chúng có khối lượng gấp từ vài lần đến vài chục lần mặt trời. Chúng phổ biến khắp dải ngân hà của chúng ta. Lỗ đen siêu khối lượng, supermassive black holes, đây là những gã khổng lồ nằm ở tâm của hầu hết các thiên hà, bao gồm cả ngân hà, được gọi là Sagittarius A. Khối lượng của chúng có thể gấp hàng triệu đến hàng tỷ lần mặt trời. Sự hình thành của chúng vẫn là một câu hỏi lớn, nhưng các giả thuyết cho rằng chúng được hình thành từ việc sáp nhập nhiều lỗ đen nhỏ và hấp thụ lượng lớn vật chất trong hàng tỷ năm. Lỗ đen sơ khai, primordial black holes, một giả thuyết cho rằng chúng được hình thành ngay sau vụ nổ Big Bang khi mật độ vũ trụ cực cao. Chúng có thể nhỏ bằng một nguyên tử nhưng mang khối lượng của cả một ngọn núi. Nếu bạn tò mò điều gì sẽ xảy ra nếu một con người rơi vào lỗ đen, vật lý học có một thuật ngữ rất thú vị, spaghettification, sự biến thành mì ống. Khi bạn tiến gần đến lỗ đen, nếu bạn giơ chân vào trước, lực hấp dẫn tác động lên chân của bạn mạnh hơn đáng kể so với lực tác động lên đầu của bạn. Sự chênh lệch hấp dẫn này, lực thủy triều, trở nên khổng lồ đến mức nó kéo dài cơ thể bạn thành một dải vật chất dài, mỏng như một sợi mì trước khi bạn bị nghiền nát hoàn toàn tại điểm kỳ dị. Lỗ đen là chiến trường nơi hai lý thuyết vĩ đại nhất của vật lý, thuyết tương đối tổng quát, mô tả trọng lực ở quy mô lớn, và cơ học lượng tử, mô tả thế giới hạ nguyên tử, xung đột gay gắt. Stephen Hawking đã thay đổi cuộc chơi khi đưa ra giả thuyết bức xạ Hawking. Ông cho rằng lỗ đen không hoàn toàn đen. Do các hiệu ứng lượng tử gần chân trời sự kiện, lỗ đen có thể phát ra các hạt hạ nguyên tử và mất dần năng lượng, khối lượng theo thời gian. Cuối cùng, một lỗ đen có thể bay hơi hoàn toàn.
Điều này dẫn đến nghịch lý thông tin. Nếu thông tin hay dữ liệu về vật chất rơi vào lỗ đen bị tiêu diệt hoàn toàn khi lỗ đen bay hơi, điều đó sẽ vi phạm nguyên lý cơ bản của cơ học lượng tử rằng thông tin không bao giờ mất đi. Đây vẫn là một trong những cuộc tranh luận sôi nổi nhất của giới vật lý hiện đại. Có một nỗi sợ thường thấy rằng lỗ đen là những máy hút bụi khổng lồ quét sạch mọi thứ trong vũ trụ. Thực tế, không hoàn toàn như vậy. Nếu mặt trời được thay thế bằng một lỗ đen có cùng khối lượng, trái đất vẫn sẽ duy trì quỹ đạo như bình thường và không hề bị hút vào. Lỗ đen chỉ có tầm ảnh hưởng cực mạnh khi bạn đến gần chân trời sự kiện của nó. Ở khoảng cách an toàn, trọng lực của lỗ đen cũng tuân theo các định luật Newton như mọi vật thể khác. Tuy nhiên, nếu bạn biết quá giới hạn, đó sẽ là một kết thúc không thể tránh khỏi. Vì lỗ đen không phát ra ánh sáng, việc chụp ảnh chúng giống như chụp ảnh một con mèo đen trong một căn phòng tối. Tuy nhiên, năm 2019, nhân loại đã làm nên lịch sử khi công bố hình ảnh đầu tiên của một lỗ đen tại trung tâm thiên hà M87. Các nhà khoa học sử dụng mạng lưới kính thiên văn vô tuyến toàn cầu Event Horizon Telescope (EHT) để kết hợp dữ liệu, tạo ra một hình ảnh có độ phân giải đủ lớn. Những gì chúng ta thấy không phải là chính lỗ đen, mà là bóng của nó, vùng tối bao quanh bởi ánh sáng bị bẻ cong từ đĩa bội tụ. Nhiều nhà khoa học tin rằng lỗ đen đóng vai trò là kiến trúc sư của các thiên hà. Chúng điều khiển sự hình thành của các ngôi sao, làm nóng khí gas và định hình cấu trúc vĩ mô của vũ trụ. Ngoài ra, lỗ đen còn là chìa khóa để chúng ta hiểu về nguồn gốc của thời gian. Theo thuyết tương đối của Einstein, nếu bạn đến gần một lỗ đen, thời gian sẽ trôi chậm lại đáng kể so với người quan sát ở xa. Nếu bạn có thể du hành gần chân trời sự kiện của một lỗ đen và quay trở lại, bạn có thể thấy hàng ngàn năm đã trôi qua trên trái đất. Đây là hiện tượng giãn nở thời gian mà chúng ta đã thấy trong bộ phim kinh điển Interstellar. Lỗ đen giống như một gương soi khổng lồ của vũ trụ. Chúng buộc chúng ta phải đặt câu hỏi về những gì là thực. Liệu có tồn tại các lỗ trắng, nơi vật chất phun ra, hay lỗ sâu kết nối hai điểm xa xôi trong không gian thông qua lỗ đen không? Chúng ta vẫn đang ở những bước đầu trong việc khám phá những kẻ khổng lồ này. Mỗi lỗ đen không chỉ là một hố sâu ngăn cách vật chất, mà còn là một cánh cửa dẫn đến những tầng tri thức mới về sự khởi đầu và kết thúc của không thời gian. Dù đáng sợ và đầy bí ẩn, lỗ đen vẫn là minh chứng cho sự kỳ diệu của trí tuệ con người. Dù bị giới hạn bởi không gian và thời gian, con người vẫn đủ dũng cảm để nhìn vào bóng tối sâu thẳm nhất và khao khát thấu hiểu nó. Cảm ơn bạn đã tham gia vào hành trình khám phá bí ẩn về những lỗ đen trong vũ trụ ngày hôm nay. Hãy nhớ bấm nút đăng ký theo dõi kênh Lược Sử Ngày Mai để cập nhật những video mới nhất về nhiều chủ đề kỳ thú. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo để cùng khám phá những chân trời tri thức mới. Nếu bạn yêu thích nội dung của kênh và muốn ủng hộ tụi mình tiếp tục ra mắt những video chất lượng, đừng quên ghé thăm đường link Shopee của kênh để đặt hàng mà tụi mình đã để trong phần miêu tả của video này nhé. Hoặc bạn có thể donate cho kênh bằng cách quét mã trên màn hình. Để hoàn thành video này, tụi mình đã phải bỏ ra từ 10 đến 20 tiếng cho việc nghiên cứu, viết kịch bản, thu âm và dựng phim. Mỗi sự ủng hộ của bạn là một động lực to lớn để kênh tiếp tục phát triển và mang thêm các kiến thức bổ ích đến gần hơn với tất cả mọi người. Cảm ơn bạn đã xem video và hẹn gặp lại ở những video clip tiếp theo.